mẹ bị thẳng ngồi xuống đây ngồi xuống. Cả buổi cha hồng hồ. Bọc tạm nó vào đây. Thôi mẹ cảm ơn con gái nhá. Thấy rồi. Bưng bưng bưng. Trang có chịu không? Thằng ngồi sang bên này.
ของยกกัน
ơi. Chị Sam. Mẹ của Thảo ngồi xuống đây, ngồi xuống đây. Ngồi xuống đây, ngồi xuống với mình. Cho phim nha. Được không? Đi dài như thế không? Cả buổi cho hồng hồ. Nhưng mà chưa chín đâu. Chưa chín đâu bẩn đấy. Bẩn. Cả chơi. Đâu. Một quả nhiều. Sai đấy nhỉ. Quả này chưa chín. Quả này chưa chín luôn. Cẩn thận nhé con nhé, con muối nha. Dạ. Đấy chưa? Cho vào đây không có gì cả. Cho vào đây, cho vào quả bưởi này. Đúng rồi. Đúng lại. Đúng lại nhé. Chạm nó vào đây. Đấy. Kéo hỏng mất. Đúng rồi. Đừng có kéo tí nó đứt mất. Giơ cao lên chứ. Thảo giúp không thảo cái ở đây là thảo làm gì cái rồi. Đưa cho mẹ nha. Đợi mẹ một tí, đợi mẹ một tí. Ấy sao cô đứng vào đây này. Hả? Đứng vào đây này. Mẹ cảm ơn con gái nhá. Đưa cho mẹ nào. Dạ ơi. Được. Dạ. Đấy con bảo của nó là. Ba nữa. Cho ba nữa. Rồi, đi rồi. Đây không? Mẹ lấy thôi. Không biết thôi. À, Sao vậy nói đi. Cái này bé quá. Phải đây. Cái Ông lốp nó hỏng mất. đây. Thối mất. Để Tết còn được ăn. Còn nữa ăn. Ăn nào nào. Ăn nhọp nhọp. Đây chính là ở đây này. Rồi mạnh nha. Mẹ ơi. Mang cho mẹ nào. Bưng bưng bưng. Mang túi cho mẹ nào. Dung xem nó có ra không? Dung một góc ấy. Hello. Cái đẹp không? Đây nó khó quá. Đưa bao cho mượn nữa. Khảo. Tí mượn trèo hòa đưa bao cho mượn. Lên đây nào.
Cháu ơi, cháu ơi. Nhanh lên, nhanh lên. Lấy bao đi, Thảo lấy túi đi. Đấy rồi. Đây này, tôi mở à? Đây. Bịt quả mít vào à? Có bưởi chứ. À, quên. Dầm. Con đi xuống. Đi ra với em đi. Tí ra cây kia nó ra cây thấp thấp kia các con mới bọc nhá. Chết nè. Thảo không đi ra đấy nhá, ngã nhá. Con lấy túi cho mợ nào. Túi. Lấy túi cho ba. Thảo lấy túi cho ba. Đi cẩn thận, có nhiều đá đấy nó ngã. Không. Đưa cho ba. Lấy cho mẹ. Có nhiều đá ở đây. Lấy cho ba đi, chị bông lấy cho mợ. Thấy chưa? Anh thằng con. Dạ. Như con nhớ nhỉ? Ừ. Như này. Như này. Không biết nó sẽ trong hồ sơ rồi. Đi đâu? Không có. Thôi, về thôi. Trang có chịu không? Con lấy anh. Ngon nhỉ? Con ăn kem thôi. Các con ăn đi. Ngon quá đi. Đi. Đây mà. Được chưa? Ok. Rồi, xin mời. Thảo ăn không? Đói nhỉ? Mình đi làm mệt đói nhỉ? Ăn đi không? Nói từ nay đến giờ mới tự ăn. À chứ. Rồi. Áo kem bút kem. Khát nước không? Wow. Ngày nào? Đấy, đấy chưa? Được, đấy ba bảo mà. Ăn cái nào không? Ăn kem nè. Ừ. Kem mà. Không có này à? Màu đỏ nè. Màu đỏ này à? Đâu? Ăn kem trắng thì ăn kìa. Đây. Đấy. Đây nhiều lắm. Ăn bì bông. Thảo ngồi im. Ai nhờ? Em có cho. Ừ? Cho. Dâu ngon nhỉ? Quả lâu. Cái gì uống nữa à? Dâu. Nhưng mà quả lâu rồi. Rồi. Ăn đi. Thảo ngồi sang bên này. Thảo ngồi sang bên này không? Để em vừa ăn. Tí mới chụp chứ. Tí ba mới chụp cho chứ. Luôn. Xin mời. Tại Vô rồi đấy bà. con là bên này em. Cái này đi là vô hết luôn tiền nè. Phải bây giờ ăn dơ hết tiền mà lái Từ rồi con từ. Hết rồi à? nó ngồi. Ăn nước lắm à? Bông lấy thìa đi. Ăn lấy thìa. Không, con ăn kem thôi. Con ăn kem thôi. Nào. Bảy của cô em bé. Ai? Linh ơi. Ê, con không xem mới xem mà con còn đăng ký cơ mà. Đấy.